Sau mấy video top game 4GB RAM thì cũng có anh em comment hỏi sub game là máy RAM 2GB thì có chơi được game gì không? Thì ok, hôm nay tôi làm top game cho PC máy RAM 2GB. Tôi sẽ cố tránh mấy con game quá quen mặt như Half-Life hay Đế Chế và tìm mấy game nhẹ ít người biết đến nhưng vẫn chạy ổn ở trên máy yếu. Máy anh em có hơi yếu nhưng setup của sub game là ngon luôn. Ok, game là dễ, hãy để tôi giới thiệu game cho anh em. Còn hay giỏi thế nào thì tùy anh em cảm nhận nha. Giờ thì bắt đầu video thế nào. FTL là game chiến thuật thời gian thực nhưng nhịp chơi khá chậm và thiên về quản lý. Anh em chủ yếu điều khiển con tàu, phân công thuyền viên và xử lý từng tình huống ngẫu nhiên. Mỗi lần nhảy sang hệ sao mới là một lựa chọn khác nhau, chỉ cần quyết định sai một bước là có thể thua cả lượt chơi. Game không cần thao tác quá nhanh, chủ yếu ở tính toán và lựa chọn nên chơi trên máy yếu vẫn rất ổn. Nếu anh em thích game nghệ thuật, chơi chậm, suy nghĩ nhiều hơn phản xạ tay và muốn một game nhẹ cho máy RAM 2GB thì FTL là một game khá thích hợp. Touchline là game nhập vai hành động chơi theo kiểu dungeon khá quen thuộc. Anh em điều khiển nhân vật, đi xuống hầm, đánh quái liên tục và nhặt đồ nâng cấp sức mạnh. Nhịp game nhanh vừa phải, không quá rối, combat chủ yếu là bấm kỹ năng và né đòn. Game không quá nhiều hiệu ứng nặng, chạy mượt ở trên máy yếu, kể cả khi quái xuất hiện khá đông. Quan trọng nhất là cảm giác lút đổ liên tục, chơi càng lâu thì càng cuốn, rất hợp để chơi giải trí nhẹ nhàng. Nếu anh em thích kiểu RPG hành động, chắt chém đơn giản, nhặt đồ liên tục và không đòi hỏi máy mạnh thì Touchline là lựa chọn khá an toàn cho PC RAM 2GB. Celeste là game đi cảnh dạng platform, nhìn thì đơn giản nhưng chơi thì rất thử thách. Anh em điều khiển nhân vật leo núi, nhảy qua bẫy, canh thời điểm chuẩn từng cú bấm. Game đòi hỏi sự tập trung cao, chết liên tục nhưng chơi lại rất nhanh nên không gây ức chế quá lâu. Đồ họa pixel nhẹ, hiệu ứng gọn gàng, chạy trên máy yếu vẫn rất mượt mà. Càng về sau, độ khó tăng dần nhưng cảm giác vượt qua được màn chơi rất đã tay và cuốn. Nếu anh em thích game thử thách kỹ năng, chơi tập trung, nhẹ máy nhưng vẫn có chiều sâu thì Celeste là lựa chọn rất đáng để thử cho PC RAM 2GB. The Binding of Isaac là tựa game hành động góc nhìn từ trên xuống, chơi theo kiểu mỗi lần vào là một lượt mới hoàn toàn. Anh em điều khiển nhân vật di chuyển trong từng căn phòng nhỏ, bắn quái và né đạn liên tục. Mỗi màn chơi lại xuất hiện một item ngẫu nhiên, kết hợp với nhau và tạo ra lối chơi rất khác. Có lúc mạnh đột biến, có lúc cực kỳ khó chịu. Game nhịp nhanh nhưng không nặng về hiệu ứng, chạy ổn ở trên máy yếu, càng chơi thì càng nghiện vì tính ngẫu nhiên cao. Nếu anh em thích game hành động nhanh, mỗi lần chơi là một trải nghiệm khác, nhẹ máy nhưng độ cuốn cao, thì The Binding of Isaac rất hợp để chơi lâu ở trên PC RAM 2GB. Papers, Please là game mô phỏng công việc kiểm tra giấy tờ, nghe thì đơn giản nhưng chơi càng lâu thì càng thấy căng. Anh em ngồi chốt ở biên giới, xóa thông tin trên hộ chiếu, giấy phép và quyết định cho qua hay từ chối. Mỗi ngày trôi qua, luật lệ lại thay đổi, giấy tờ càng ngày càng rắc rối hơn. Game không có hành động nhanh, chủ yếu là đọc, so sánh và quyết định, nên chạy rất nhẹ ở trên máy yếu. Cảm giác áp lực từ lựa chọn đến đạo đức khiến cho game cuốn theo một cách rất riêng. Nếu anh em thích game chậm, tập trung suy nghĩ, không cần phản xạ nhanh, vẫn cuốn theo kiểu riêng, thì Paper, Please là lựa chọn rất hợp cho PC RAM 2GB. Doorstep là tựa game sinh tồn góc nhìn từ trên xuống, nơi anh em bị thả vào một thế giới rất kỳ quái và phải lo mọi thứ từ đầu, từ việc nhặt đồ, chặt cây, đốt lửa cho đến tìm đồ ăn để sống sót. Game không chỉ khó ở quái mà còn khó ở việc quản lý thời gian và tài nguyên xung quanh. Ban ngày thì còn đỡ, đến đêm xuống nếu không chuẩn bị thật kỹ thì rất dễ bị triệt oan. Đồ họa vẽ tay, hiệu ứng đơn giản, chạy ổn ở trên máy yếu.
Nếu anh em thích game sinh tồn, tự may mò, chơi lâu, càng nhiều kinh nghiệm và không cần máy mạnh thì Doorstep là một tựa game rất thích hợp cho PC RAM 2GB. Undertale là một tựa game nhập vai nhìn khá đơn giản, nhưng càng chơi thì càng thấy khác lạ. Anh em điều khiển nhân vật khám phá từng khu vực, nói chuyện với NPC và tham gia vào từng trận chiến rất đặc biệt. Điểm hay của game là cho lựa chọn, có thể đánh quái hoặc thả cho họ. Mỗi một quyết định đều ảnh hưởng đến câu chuyện. Nhịp game không nhanh, thiên về đọc thoại và cảm xúc. Đồ họa nhẹ, hiệu ứng đơn giản, chạy rất ổn ở trên máy yếu và vẫn giữ được chiều sâu về nội dung. Nếu anh em thích game có câu chuyện, nhiều cảm xúc, chơi chậm và để lại ấn tượng lâu, lại không đòi hỏi cấu hình cao, thì Undertale là một sự lựa chọn rất đáng để thử cho PC RAM 2GB. Hotline Miami là tựa game hành động góc nhìn từ trên cao xuống, nhưng chơi rất nhanh và cực kỳ bạo lực. Anh em bám ăn là phải xử lý gọn gàng, chỉ cần sơ sẩy một chút là chết ngay lập tức. Game không cho bắn loạn mà bắt buộc phải nhớ vị trí của địch, canh đường đi và ra tay thật dứt khoát. Mỗi màn chơi diễn ra rất nhanh, chết thì chơi lại ngay nên không gây chán. Đồ họa pixel nhẹ, hiệu ứng đơn giản, chạy mượt ở trên máy yếu mà vẫn rất đã tay. Nếu anh em thích game hành động nhanh, chết nhiều nhưng chơi lại liền, căng thẳng và dồn dập mà không cần máy mạnh thì Hotline Miami là một sự lựa chọn cực kỳ thích hợp. Stardew Valley là game mô phỏng nông trại, chơi rất chậm và cực kỳ thư giãn. Anh em bắt đầu với một mảnh đất trống, tự trồng cây, nuôi gia súc và xây dựng cuộc sống theo ý của mình. Game không ép nhiệm vụ, muốn làm gì cũng được, từ câu cá, đào mỏ đến nói chuyện với NPC ở trong làng. Nhịp chơi nhẹ nhàng, không áp lực, càng chơi càng thấy quen và dễ nghiện. Đồ họa pixel đơn giản, chạy mượt ở trên máy yếu và vẫn rất cuốn. Nếu anh em muốn một game chơi lâu dài, thư giãn sau giờ học hay đi làm, nhẹ máy và vẫn có rất nhiều thứ để làm, thì Stardew Valley là một lựa chọn cực kỳ thích hợp cho PC RAM 2GB. Call of Duty 2 là tựa game bắn súng góc nhìn thứ nhất với bối cảnh thế chiến thứ hai và chơi theo kiểu chiến dịch tuyến tính. Anh em vào vai người lính di chuyển cùng đồng đội, đẩy đội hình và bắn hạ kẻ địch theo từng nhiệm vụ. Game không có quá nhiều cơ chế phức tạp, chủ yếu là ngắm và bắn và giữ vị trí hợp lý. Nhịp chơi vừa phải, không quá nhanh nên vẫn theo kịp ở trên máy yếu. Đồ họa cũ, hiệu ứng gọn gàng, chạy ổn ở trên PC RAM thấp và vẫn giữ được không khí ở chiến trường. Nếu anh em muốn chơi một game bắn súng kinh điển, dễ làm quen, nhẹ máy và vẫn có cảm giác chiến đấu rõ ràng thì Call of Duty 2 là lựa chọn rất hợp cho PC RAM 2GB. Trên đây là top PC RAM 2GB dành cho anh em dùng máy yếu và vẫn muốn chơi game mượt mà. Mình có đặt sẵn một video khác ngay ở trên màn hình, cũng là những game PC nhẹ cho máy yếu. Anh em bấm xem tiếp nếu thấy hợp. Còn bây giờ, chào anh em, hẹn gặp lại anh em ở những video sau.